Hội nhập và cất cánh, bước vào thời kỳ đổi mới, trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập kinh tế quốc tế, Điện lực Việt Nam đã nhanh chóng tận dụng cơ hội, vượt qua nhiều thách thức để trưởng thành lớn mạnh, đánh dấu bằng sự thành lập Tổng Công ty Điện lực Việt Nam rồi chuyển đổi lên Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Ngành điện Việt Nam đã thực hiện mục tiêu điện đi trước một bước, đảm bảo cung cấp đủ điện và có dự phòng cho phát triển kinh tế, xã hội và nhu cầu sinh hoạt của nhân dân, hệ thống điện, mô hình quản trị, tổ chức quản lý, đầu tư, phương thức sản xuất kinh doanh, nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ, phát triển cả về lượng và chất, đáp ứng kịp thời yêu cầu hiện đại hóa, công nghiệp hóa đất nước, đội ngũ cán bộ, công nhân ngành điện được tôi luyện và trưởng thành. Khẳng định bản lĩnh và năng lực khi từng bước làm chủ công nghệ, kỹ thuật, sử dụng, vận hành, tư vấn, xây dựng và quản lý công trình, những thành tựu to lớn như chương trình điện khí hóa nông thôn, đưa lưới điện ra hải đảo, các công trình đường dây, nhà máy và thiết bị điện mới ra đời mang thương hiệu Việt với hiệu quả rõ rệt về kinh tế, chất lượng, tiến độ là minh chứng cho năng lực, trí tuệ, tinh thần học hỏi, ý chí và tính kỷ luật của đội ngũ cán bộ, kỹ sư, công nhân, tạo dựng thành một tập đoàn kinh tế vững mạnh, làm nòng cốt cho ngành điện Việt Nam cạnh tranh và hội nhập kinh tế hiệu quả trong khu vực ASEAN. Quản lý và thành tựu, thích ứng với quy mô hệ thống điện ngày càng phát triển, ngành điện đã có những bước chuyển đổi sâu sắc về mô hình tổ chức quản lý, cơ chế điều hành sản xuất kinh doanh theo hướng chuyên môn hóa, đảm bảo phát triển mạnh mẽ và bền vững. Tập trung vào đầu tư phát triển hệ thống nguồn và lưới điện, nâng cao chất lượng cung ứng, đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu điện cho nền kinh tế. An ninh quốc phòng và đời sống xã hội. Luật điện lực bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2005, tạo hành lang pháp lý cho các hoạt động chuyên ngành điện lực. Thị trường điện bước đầu hình thành, tạo động lực để nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, góp phần khẳng định vị thế của EVN, tạo cơ sở hình thành các kênh huy động vốn, hướng tới thị trường điện cạnh tranh trong xu hướng hội nhập và phát triển. Tổng Công ty Điện lực Việt Nam, EVN, được thành lập theo quyết định số 562 TTG ngày 10 tháng 10 năm 1994 của Thủ tướng Chính phủ và chính thức ra mắt hoạt động ngày 1 tháng 1 năm 1995. Ngày 22 tháng 6 năm 2006, EVN được Chính phủ quyết định chuyển thành Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Sự ra đời của EVN đánh dấu bước ngoặt trong quá trình đổi mới, chuyển sang mô hình hoạt động theo cơ chế thị trường có sự quản lý của nhà nước. EVN tập trung mạnh mẽ vào sản xuất kinh doanh điện, đầu tư phát triển nguồn và lưới điện để đảm bảo đáp ứng nhu cầu điện cho nền kinh tế và đời sống xã hội của nhân dân. Quan hệ quốc tế. Từ khi được thành lập năm 1995, EVN tích cực tham gia các hoạt động hợp tác trong khu vực và quốc tế. Đặc biệt, EVN duy trì và mở rộng quan hệ song phương, đa phương với các đối tác quốc tế trong nhiều lĩnh vực để có thể vay vốn ưu đãi đầu tư. Vay vốn tín dụng có bảo lãnh của chính phủ và đang tiến tới vay vốn tín dụng không có bảo lãnh của chính phủ cho các dự án điện của Việt Nam, hợp tác hỗ trợ về kỹ thuật, công nghệ, quản lý, bảo vệ môi trường, đào tạo, phát triển nguồn nhân lực và bảo đảm an ninh năng lượng, cung cấp và trao đổi điện năng. Ngành điện nước ta hiện nay đã có những bước phát triển vượt bậc, đã đảm bảo cung cấp điện cho yêu cầu phát triển kinh tế, xã hội với chất lượng và độ tin cậy, cung cấp điện ngày càng được cải thiện. Trong 20 năm qua, kể từ năm 1995, cùng với tốc độ tăng trưởng kinh tế, sản lượng điện sản xuất không ngừng tăng từ 14,638 tỷ kW năm 1995 lên 159,678 tỷ kW năm 2015. Đào tạo và nghiên cứu khoa học, EVN đã từng bước hoàn thiện cơ chế quản lý thống nhất công tác đào tạo, phát triển nguồn nhân lực. Các chương trình đào tạo cán bộ quản lý bắt đầu được thực hiện có hệ thống nhằm đáp ứng mục tiêu xây dựng đội ngũ cán bộ có bản lĩnh chính trị, có phẩm chất và năng lực, có cơ cấu phù hợp với chiến lược phát triển của tập đoàn, bảo đảm sự chuyển tiếp liên tục, vững vàng giữa các thế hệ cán bộ. Trong hai thập kỷ 1995-2015, hệ thống điện Việt Nam đã phát triển bùng nổ về lượng và chất khi cùng lúc triển khai xây dựng và đưa vào vận hành hàng trăm công trình nguồn và lưới điện đồng bộ. Sản lượng điện toàn hệ thống trong 20 năm tăng hơn 10 lần. Hệ thống điện vận hành tin cậy trên cơ sở trục xương sống là mạng đường dây 500 kV và 220 kV liên kết mạch vòng và một số trung tâm nguồn điện lớn phân bố theo vùng, miền. Dưới sự điều hành của Trung tâm Điều đó Hệ thống Điện Quốc gia, A0, cơ cấu nguồn điện được đa dạng hóa, thủy điện chiếm tỷ trọng lớn. Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã đáp ứng đủ nhu cầu điện và có dự phòng cho phát triển kinh tế, xã hội và đời sống sinh hoạt nhân dân ở mức tăng trưởng cao. Ngày 7 tháng 10 năm 2000
2010, Công ty cổ phần chế tạo thiết bị điện Đông Anh đã tổ chức lễ gắn biển công trình 1000 năm Thăng Long, Hà Nội cho máy biến áp 500 kV. Việc chế tạo thành công máy biến áp 500 kV Made in Việt Nam đầu tiên tiếp tục tạo nên dấu son lịch sử của ngành cơ khí điện lực Việt Nam, giúp tăng cường sự chủ động trong đầu tư, xây dựng, tiết kiệm chi phí cũng như giảm phụ thuộc vào nhập khẩu thiết bị nước ngoài. Nhà máy thủy điện Sơn La công suất 2.400 MW được khởi công xây dựng ngày 2 tháng 12 năm 2005 và khánh thành vào ngày 23 tháng 12 năm 2012, về đích sớm 3 năm so với nghị quyết của Quốc hội, làm lợi cho đất nước hàng chục nghìn tỷ đồng. Đây là công trình đạt mục tiêu, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Thủy điện Sơn La là công trình hiện đại và quy mô lớn nhất Đông Nam Á. Các khâu quan trọng như thiết kế, thi công đều do các doanh nghiệp trong nước thực hiện. Ngày 10 tháng 5 năm 2005, Trung tâm Điện lực Phú Mỹ được khánh thành với 6 nhà máy điện có tổng công suất 4.005 MW. Đây là công trình quan trọng ghi nhận sự phát triển vượt bậc của ngành công nghiệp điện lực Việt Nam với công nghệ chạy bằng khí dầu. Qua việc tham gia xây dựng công trình, lực lượng tư vấn xây dựng điện của ngành đã bước đầu tiếp cận được công nghệ hiện đại và chủ động trong công tác tư vấn thiết kế nhà máy điện chạy khí. Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân là trung tâm nhiệt điện lớn nhất nước hiện nay với 5 nhà máy, tổng công suất đạt 6.264 MW. Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân ra đời đã đánh dấu bước phát triển mới của ngành điện lực Việt Nam, giải quyết tình trạng thiếu điện cho miền Nam, giảm sự phụ thuộc của hệ thống điện vào nguồn thủy điện và tăng tính an toàn, ổn định, kinh tế cho hệ thống điện quốc gia. Công đoàn Điện lực Việt Nam là tổ chức của người lao động trong Tập đoàn Điện lực Việt Nam được thành lập theo quyết định số 177 CDNL ngày 1 tháng 7 năm 1996 trực thuộc Công đoàn Năng lượng Việt Nam và từ ngày 1 tháng 12 năm 2000 trực thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam theo quyết định số 1632 QĐ-TLD. Công đoàn Điện lực Việt Nam hoạt động vì sự phát triển của Tập đoàn Điện lực Việt Nam và bảo đảm nâng cao đời sống của công nhân lao động, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và ngành điện Việt Nam. Công đoàn Điện lực Việt Nam, từ khi ra đời đến nay, luôn phát huy vai trò tập hợp, đoàn kết lực lượng, xây dựng đội ngũ công nhân lao động ngành điện lớn mạnh về mọi mặt, thực hiện tốt 3 chức năng của tổ chức công đoàn và đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng danh hiệu cao quý huân chương độc lập hạng 3 và nhiều phần thưởng cao quý. Con người ngành điện, tiếp nối truyền thống kiên cường trong chiến tranh, tận tụy, đầy nhiệt huyết sáng tạo trong sản xuất kinh doanh, thực hiện sứ mệnh điện phải đi trước một bước, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ của thời kỳ đổi mới. Thế hệ người làm nghề điện Việt Nam đã có những thay đổi về chất. EVN hiện có đội ngũ chuyên gia cấp cao có bản lĩnh chính trị vững vàng, đủ năng lực lãnh đạo doanh nghiệp trong môi trường cạnh tranh và hội nhập kinh tế quốc tế. Có những chuyên gia có trình độ chuyên môn cao trong lĩnh vực tư vấn, quản lý xây dựng, sản xuất thiết bị điện. Đội ngũ cán bộ, công nhân viên giỏi nhiều lĩnh vực được đào tạo chính quy, đa ngành, đáp ứng yêu cầu phát triển và hiện đại hóa của tập đoàn. Đủ năng lực tiếp cận, làm chủ công nghệ nhập khẩu từ nước ngoài, hướng tới tự chủ về kỹ thuật, công nghệ, tất cả hướng tới xây dựng Tập đoàn Điện lực Việt Nam là một đối tác tin cậy, thân thiện, hết lòng vì khách hàng.